sau này nó đi cho chúng ta là đâu 8 cái thôi chứ, 8 cái thôi. Tại vì cái này luôn là đùm này là đùm ARC luôn nha cả nhà. Ồ, vậy là 10 cái bạc đạn thật cả nhà. Đùm này đùm cố nổ ARC chúng ta luôn cả nhà ơi. Đó, đây nha, con này đi sẵn cho chúng ta đùm cố nổ ARC rồi. Đó, rồi là phía sau này là 4 bạc nè, phía trước ở giữa này là 2 bạc, ở trước này là 2 bạc, mình chấm cổ 2 bạc nữa, tổng cộng 10 cái cả nhà. Đấy, con xe này em thấy rất là ok nha cả nhà, mua về chỉ được chạy thôi. Đây bây giờ em thấy là cấu hình này nó quá là ok đi.